Trọng Tấn. Trường xa ngàn bão tố phong ba, lướt sang con tàu mang tín hiệu trong đất liền, mắt em nhìn theo con tàu đi xa mai. Giữa ngày biển khơi đang nở rộ ngàn cung hoa sang uống, cánh hoa đỏ thắm là hy vọng anh gửi về tặng em. Ơi ánh mắt em yêu như biển xanh, như trời xanh trong nắng mới. Nhớ cả tháng hình em mùa gặt nắng đôi vai, sống dù mối tình nơi vì thù con đêm vui. Đây con tàu xa khơi, đây con tàu xa sáng ngoài đảo xa, nghe tiếng đồng ca người ca quê nhà. Đây Trường Sa kia Hoàng Sa, quần đảo đứng nghiêng ngang tiếng đồng ca người xa. Sao năm con tàu bay sóng cả quanh gió biển, nước ra màu nắng tươi giòn thêm anh em. Cánh chim hải âu bộ về cùng anh vui ra khơi, cánh hoa đơn thắm hay vòng anh gửi về tặng em. Đi sống quát trên vai trên đầu lưỡi soi hình anh đang đứng đó, nhắm về đất liền cánh buồm chờ đầy tim yêu. Sống dù mối tình đời thủy thủ càng thêm vui. Đây con tàu ra khơi, đây con tàu ra khơi. Ánh mắt em yêu như biển xanh, như trời xanh trong nắng mới. Nhớ cả tháng hình em mùa gặt nàng đôi vai, sống dù mối tình đời thủy thủ càng thêm vui. Đây con tàu ra khơi, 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 đây con tàu ra khơi. Ok, bây giờ tôi sẽ hát và tặng các bạn một bài. Các bạn có bài gì? Các bạn không nói. Nói rõ lên tôi mới nghe thấy. Bây giờ tôi muốn đồng chí cảnh sát hát tặng tôi một bài Khách đến chơi nhà, dân ca quan họ Bắc Ninh. Ok. Khách đến đi đến chơi ở nhà, là chơi ở nhà. Đô ta nghĩ sao mà quạt đi nước mới pha trà. Người rơi là chén có á cha này. Vâng, đồng chí cảnh sát vừa rồi hát một bài về nơi đảo xa, bây giờ lại dân ca quan họ Bắc Ninh. Thì tới đây đồng chí hát bài gì nữa ạ? Nơi đảo, nơi đảo. Chúng ta hát bài câu đó.
Ok. Cô đò đưa thân rồi, Tôi tôi ghé ghé về về tuổi tuổi thơ. người Người xưa xưa đâu đâu xa xa vắng, vắng, ai ai đưa đưa tôi qua nó. Gió chiều chiều dịu mát, đàn đàn trâu trâu trầm trầm ngoài ngoài đê vẫn vẫn đi đi về về lối lối cũ. cũ. Và một giọng đò đưa rồi bây giờ hai đồng chí Tôm và đồng chí Tép sẽ hát tặng khán giả một bài gì nhỉ? Ok, thì dùng clip này thì cảm ơn các bạn.